Chào các bạn trở lại với video tiếp theo của kênh Fit Củ Chi. Hôm nay mình xin chia sẻ cho các bạn cách biến cái điện thoại nha các bạn thành cái camera để mình kết nối với máy PC nha các bạn, để các bạn học online. Thì ở đây mình sẽ sử dụng phần mềm là IVCam nha các bạn. Rồi đối với máy iPhone thì các bạn vào App Store, còn đối với máy Android các bạn vào CH Play nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành, các bạn sẽ vào App Store trên cái máy của mình nha các bạn, hoặc là CH Play trên cái máy Android của các bạn. Rồi tiến hành mình vào. Rồi các bạn vào đây, rồi các bạn sẽ gõ cái chữ IVCam nha các bạn. Rồi đây, IVCam. Rồi nhận luôn. Rồi mở. Rồi như vậy là mình vừa cài xong cái IVCam vào trong cái điện thoại nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục cài cái IVCam này lên trên máy PC nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho hai cái nó kết nối để biến cái con điện thoại này thành cái webcam nha các bạn, để các bạn có thể học online trong cái thời điểm hiện nay nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành cài cái IVCam cho máy PC nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành download và cài cái IVCam trên máy tính nha các bạn. Các bạn sẽ lên Google download cái file IVCam về bản 64 hoặc là bản 32 nha các bạn, tương thích với cái máy của các bạn. Thì ở đây mình chạy cái bản 64 bit nha các bạn. Bây giờ bắt đầu mình tính thì mình sẽ cài cái IVCam này vào trong cái máy của mình nha các bạn. Trial version. Trial version. Rồi như vậy là sau khi cái webcam từ cái điện thoại của mình nha các bạn đã kết nối được với cái máy tính của mình.
Thì các bạn thấy đây là camera trước của cái điện thoại nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chuyển ra camera sau. Đó, các bạn thấy là camera sau đó, và camera trước của điện thoại. Các bạn nhớ là khi mình sử dụng cái cách này thì các bạn sẽ phải xài chung một mạng nha các bạn. Có nghĩa là cùng một mạng wifi. Nếu máy PC của bạn không có wifi thì các bạn cắm dây nha các bạn. Cắm dây và dây len vào. Thì xài chung một modem nha các bạn. Cùng một modem đó, và cùng địa chỉ nha các bạn. Thì mình sẽ sử dụng được. Còn đối với laptop mà không có camera thì các bạn cứ kết nối chung cái wifi là ok nha các bạn. Rồi bây giờ bắt đầu mình sẽ tiến hành đăng nhập vào Google Meet nha các bạn. Rồi mình sẽ vào Google Meet. Đó, các bạn thấy là cái máy đã được kết nối vào trong cái điện thoại nha các bạn. Đó. Như vậy là nhờ có cái phần mềm IVCam này thì để cho các em nhỏ học online rất là dễ dàng nha các bạn. Và các thầy cô giáo có thể sử dụng cách này để mình dạy và đó, đây là một cách để các bạn có thể dạy học và rất là hiệu quả nha các bạn. Do cái thời điểm này là cái thời điểm giãn cách nha các bạn, mình không thể nào đi ra ngoài và các cửa hàng bán linh kiện cũng chưa có mở cửa nha các bạn, thì mình không thể nào mua cái webcam tại các cửa hàng nha các bạn. Shipper thì cũng chưa có hoạt động nha các bạn, cho nên là đây là một cái cách để mình thay thế cho cái webcam hiệu quả nha các bạn, trong cái giai đoạn giãn cách dịch bệnh này nha các bạn, rất là hiệu quả. Đó, các bạn thấy là cái độ nét của cái camera thì nó sẽ tùy thuộc vào nha các bạn, tùy thuộc vào cái điện thoại của bạn. Ok nha các bạn. Rồi như vậy là mình vừa chia sẻ cho các bạn cách sử dụng cái điện thoại nha các bạn, làm cái webcam để mình dạy và học online nha các bạn, cho các thầy cô giáo và các em học sinh nha các bạn, trong cái thời điểm dịch bệnh này nha các bạn. Rồi video chia sẻ về cách biến cái điện thoại thành cái webcam của mình đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.